Chương trình phổ biến kiến thức y học thưởng thức hàng tuần kỳ thứ 264 của Phòng khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, bệnh rối loạn tiền đình là một căn bệnh rất phổ biến, có thể xảy ra ở mọi lúc và mọi nơi. Do đó không nhất thiết mỗi khi chóng mặt say sẩm là phải vào bệnh viện để thăm khám, mà chúng ta có thể điều trị căn bệnh này tại nhà. Trong chương trình tuần này, chúng tôi mời quý vị cùng nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang, sẽ giới thiệu một số loại thuốc thông dụng để quý vị tham khảo. Mời quý vị cùng theo dõi. Xin kính chào quý vị. Như dược sĩ MC Ngọc Quyên vừa giới thiệu thì trong cái chương trình hôm nay tôi sẽ chia sẻ với quý vị một số các cái loại thuốc thông thường để chúng ta điều trị cái hội chứng rối loạn tiền đình. Thì như quý vị đã biết á, cái bệnh rối loạn tiền đình hầu như là 90 tới 95% là do những cái tổn thương tại tiền đình ốc tai. Chỉ có khoảng 5 đến 10% là nó có những cái tổn thương thực thể tại cái thần kinh trung ương, hay chúng ta còn gọi là cái rối loạn tiền đình trung ương. Thì đối với lại cái rối loạn tiền đình trung ương thì chúng ta không có thể điều trị tại nhà được, mà chúng ta phải vô bệnh viện để chúng ta được điều trị một cách chuyên nghiệp nhất bởi những cái bác sĩ chuyên khoa. Người ta tìm ra đúng cái nguyên nhân nào nó gây ra cái hội chứng rối loạn tiền đình. Chính vì vậy mà trong cái chương trình chia sẻ hôm nay thì chúng ta chỉ có áp dụng cho những cái trường hợp mà chúng ta đã loại trừ được tất cả những cái bệnh lý tổn thương tại thần kinh tiền đình trung ương, thì chúng ta mới áp dụng những cái loại thuốc mà tôi sẽ chia sẻ ở cái phần sau đây. Bởi vì nếu mà chúng ta chưa có được các bác sĩ chuyên khoa thăm khám để loại trừ tất cả những nguyên nhân do tổn thương thần kinh trung ương thì điều đó nó rất là bất lợi. Bởi vì nếu mà chúng ta chưa có biết được là nó có những cái bệnh lý về cái thần kinh trung ương hay không mà chúng ta điều trị tại nhà thì nó sẽ để lại những cái hậu quả rất là đáng tiếc cho sức khỏe của quý vị. Cho nên là nếu quý vị nào đã thăm khám bởi các bác sĩ chuyên khoa và các bác sĩ xác định rằng đúng là chúng ta mắc cái hội chứng rối loạn tiền đình tại cái tổn thương thực thể ở vùng tiền đình ốc tai thì chúng ta mới sử dụng những cái thuốc sau đây. Thì trước khi mà tôi chia sẻ một số các cái loại thuốc thông thường để cho quý vị tham khảo thì chúng ta phải tìm hiểu một số các cái nguyên tắc điều trị. Thì đối với lại cái nguyên tắc điều trị bệnh rối loạn tiền đình này đó, thì nó có hai cái nguyên tắc cơ bản sau đây. Thứ nhất là chúng ta phải điều trị theo cái nguyên nhân gây ra cái hội chứng rối loạn tiền đình. Thứ hai là chúng ta điều trị những cái triệu chứng gây lên cái hội chứng rối loạn tiền đình này. Thì phần đầu tiên thì chúng ta phải xác định được là chúng ta bị rối loạn tiền đình do cái nguyên nhân gì. Lấy ví dụ như chúng ta bị rối loạn tiền đình do chúng ta bị viêm cái dây thần kinh tiền đình, như là chúng ta bị nhiễm một số các loại virus, đặc biệt là những loại virus zona, nó gây tổn thương vào cái dây thần kinh tiền đình ốc tai, như là bị zona thủy đậu hay là bệnh quai bị chẳng hạn, nó cũng gây ra cái di chứng là tổn thương cái dây thần kinh tiền đình ốc tai. Thì chúng ta phải điều trị cái nguyên nhân, diệt trừ được cái virus đó. Thứ hai nữa là lấy ví dụ như chúng ta bị rối loạn tiền đình do một số các cái bệnh lý nền như là bị tiểu đường hay bị suy giáp, nó cũng gây nên cái hội chứng rối loạn tiền đình, nó tổn thương cái tiền đình ốc tai. Hoặc là lấy ví dụ như chúng ta bị cái hội chứng Meniere thì nó làm cho cái vùng tai trong của chúng ta bị phù nề lên, thì mình phải điều trị dứt điểm cái hội chứng Meniere thì nó mới điều trị nó mới triệt để được. Hoặc là chúng ta bị viêm nhiễm, viêm cái tai trong, viêm cấp tính, viêm mãn tính, thì chúng ta phải điều trị hết cái viêm nhiễm đó. Hoặc là chúng ta bị như là bị u dây thần kinh số 8 chẳng hạn. Đấy, thì mình phải tìm ra được nguyên nhân và phải điều trị được cái nguyên nhân đó. Hay là những cái trường hợp mà bị rối loạn tiền đình do cái thạch nhĩ nó lạc chỗ, thì chúng ta phải dùng các cái biện pháp để mà tái định vị cái sỏi tai lại. Hoặc là chúng ta bị cái hội chứng rối loạn tiền đình do chúng ta sử dụng một số các cái loại thuốc như là chúng ta sử dụng Streptomycin,
trong cái điều trị lao hồi xưa đó, bây giờ thì ít sử dụng cái streptomycin rồi, hay là gentamicin, thì nếu mà chúng ta bị rối loạn tiền đình do cái tác dụng phụ của thuốc thì chúng ta phải được các bác sĩ thăm khám để một là chúng ta ngưng cái thuốc đó lại có được hay không, hay là nếu tiếp tục phải điều trị cái bệnh mà phải dùng những cái loại kháng sinh đó thì các bác sĩ cân nhắc để xem xét thay đổi cái kháng sinh nào cho nó phù hợp. Hoặc là cái người bệnh đó có sử dụng rượu bia ma túy gì hay không thì mình phải loại trừ những nguyên nhân đó. Hay là chúng ta bị rối loạn tiền đình do những cái người mà không chịu với lại những cái dao động khi mà người ta đi trên xe, trên tàu thủy hay là trên máy bay chẳng hạn, thì những cái trường hợp đó chúng ta cũng phải né tránh đi những cái phương tiện giao thông đó, thay thế bằng những cái phương tiện giao thông thích hợp hơn. Thì nói tóm lại đó, trước khi mà chúng ta bước vào một cái phác đồ để điều trị cái bệnh rối loạn tiền đình thì chúng ta phải xác định được cái nguyên nhân. Khi đã xác định được nguyên nhân rồi thì chúng ta mới tiến hành điều trị theo cái nguyên nhân đó. Thì đối với lại cái phần đầu tiên này, tức là chúng ta tìm ra được cái nguyên nhân gây bệnh, thì phần này nhất định là quý vị phải tới gặp bác sĩ để các bác sĩ thăm khám, chứ công việc này quý vị không có thể nào mà điều trị tại nhà được nhé. Khi mà quý vị đã được các bác sĩ thăm khám rồi thì các bác sĩ sẽ đưa ra một cái liệu trình điều trị cho nó phù hợp và điều trị dứt điểm được cái nguyên nhân, thì chắc chắn rằng cái hội chứng rối loạn tiền đình của quý vị nó sẽ được giải quyết. Đi vào cái phần thứ hai là điều trị các cái triệu chứng rối loạn tiền đình, thì cái phần này quý vị có thể điều trị tại nhà được, và quý vị tham khảo một số các cái loại thuốc thông thường mà tôi sẽ giới thiệu với quý vị sau đây để quý vị có thể xử lý tại nhà. Bởi vì quý vị biết rằng cái bệnh rối loạn tiền đình thì nó không phải là một cái bệnh cấp cứu, mà nó lại là một cái bệnh rất là phổ biến và nó có thể xảy ra bất cứ lúc nào trong cái đời sống sinh hoạt của các bạn. Chính vì vậy mà không phải là mỗi một lần mà chúng ta thấy chúng ta bị chóng mặt, xây sẩm, hoa mắt, ù tai, chúng ta lại phải vội vàng phải vô nhập viện. Không phải như vậy quý vị. Khi mà chúng ta đã loại trừ được những cái nguyên nhân thuộc về cái tổn thương thần kinh trung ương rồi đó, thì chúng ta cứ bình tĩnh và chúng ta áp dụng một số các cái thuốc thông thường để giải quyết những cái triệu chứng khó chịu của quý vị trước khi mà quý vị đến gặp bác sĩ, để tránh những cái trường hợp mà không phải là lúc nào chúng ta cũng phải tới bệnh viện được. Thứ nhất là nó mất thời gian của quý vị, thứ hai nữa là những cái trường hợp mà ở xa những cái cơ sở y tế hay là đêm hôm không có thuận tiện trong cái việc tới bệnh viện, thì quý vị có thể tham khảo những cái thuốc tôi sẽ trình bày sau đây. Mời quý vị theo dõi nhé. Đầu tiên tôi muốn giới thiệu với quý vị là cái nhóm thuốc kháng histamine. Thì đối với lại những cái nhóm thuốc kháng histamine này đó thì nó gồm có những cái loại thuốc sau. Thứ nhất là promethazine, thứ hai nữa là dimenhydrinate, thứ ba là scopolamine, rồi sinarizine, hay là có một cái tên biệt dược là stugerol đó. Thì những cái loại thuốc này khi mà chúng ta bị rối loạn tiền đình, xây sẩm, chóng mặt, hoa mắt, ù tai, thì khi mà mình dùng nó thì nó sẽ làm giảm ngay các cái triệu chứng chóng mặt, buồn nôn, nhưng mà nó có một cái tác dụng phụ là nó gây buồn ngủ. Cho nên là khi mà chúng ta sử dụng nó đó thì chúng ta hạn chế việc mà chúng ta điều khiển máy móc, làm việc ở trên cao, hay là điều khiển xe cộ thì chúng ta phải cẩn thận, không có được sử dụng những cái loại thuốc này khi mà chúng ta tham gia giao thông, chúng ta điều khiển máy móc vân vân. Thì thứ nhất là tôi giới thiệu với quý vị cái thuốc dimenhydrinate. Cái thuốc dimenhydrinate này thì nó là một cái nhóm kháng histamine H1. Nó được chỉ định rất là rộng rãi trong cái việc mà chúng ta phòng chống chóng mặt, nôn ói do nhiều nguyên nhân khác nhau, chứ không nhất thiết là chóng mặt, hoa mắt, ù tai, xây sẩm, nôn ói do rối loạn tiền đình không, mà những cái trường hợp mà chúng ta bị say tàu xe, chúng ta cũng có thể dùng cái dimenhydrinate này được.
Thì khi mà chúng ta sử dụng cái dimenhydrinate này để phòng ngừa say tàu xe đó, thì chúng ta nên dùng trước khi khởi hành ít nhất là 30 phút. Thì chúng ta có thể dùng với cái liều lượng là đối với người lớn đó, thì mình dùng từ 1 đến 2 viên một lần và có thể lặp lại sau 4 tiếng. Lấy ví dụ như là cái cuộc hành trình của chúng ta nó kéo dài trên 4 tiếng thì mình có thể lặp lại một lần nữa, tức là mình có thể uống lại được 1 hoặc 2 viên nữa cho cái cuộc hành trình của chúng ta. Đối với trẻ em thì từ 8 đến 12 tuổi chúng ta dùng theo cái liều là từ nửa viên cho đến 1 viên một lần, cũng lặp lại 4 tiếng nếu mà cuộc hành trình nó còn kéo dài. Đối với những cái trường hợp mà nôn ói nhiều thì chúng ta có thể dùng người lớn là 1 đến 2 viên và chúng ta dùng 3 lần trên 24 giờ. Đối với trẻ em từ 8 tuổi đến 12 tuổi thì chúng ta sử dụng 1 viên một lần, 3 lần trên 24 giờ. Đối với lại cái phụ nữ mang thai và cho con bú thì hiện nay nó chưa có những cái bằng chứng tác hại lên cái thai nhi, nhưng mà chúng ta cũng phải cân nhắc khi mà chúng ta sử dụng cái dược phẩm này thì nên hỏi ý kiến bác sĩ trước khi chúng ta sử dụng đối với lại những phụ nữ mang thai và cho con bú. Cái thuốc thứ hai tôi muốn giới thiệu với quý vị đó là Cinnarizine. Thì Cinnarizine này bản chất nó là một kháng histamine H1 và phần lớn những cái thuốc kháng histamine H1 thì cũng có tác dụng chống tiết acetylcholine và an thần. Vì vậy mà khi mà chúng ta sử dụng sản phẩm này thì chúng ta cũng phải cẩn thận, không có được điều khiển xe, không có được làm việc ở trên cao, điều khiển máy móc vân vân như ở cái phần đầu, cái tính chất chung của kháng histamine H1 tôi đã nói ở trên. Thì thuốc kháng histamine nó có thể chặn các cái thụ thể ở tận cùng của cái tiền đình này và nó ức chế cái sự hoạt hóa của quá trình tiết histamine và acetylcholine, và do đó nó giúp chúng ta ngăn chặn được cái triệu chứng xây sẩm, hoa mắt, chóng mặt, ù tai do cái rối loạn tiền đình này gây ra. Cái chỉ định chung của cái Cinnarizine này đó là nó điều trị duy trì cái rối loạn cái mê đạo và kể cả cái chóng mặt, choáng váng, xây sẩm, ù tai do cái hội chứng tiền đình. Cái liều dùng của cái Cinnarizine này đó thì đối với người lớn đó, rối loạn tuần hoàn não chúng ta có thể dùng 1 viên một lần, 3 lần trên một ngày. Đối với những cái trường hợp mà chúng ta dự phòng say tàu xe thì người lớn chúng ta sử dụng 1 viên trước 30 phút khi mà cái cuộc hành trình của chúng ta được bắt đầu, và chúng ta có thể nhắc lại một liều như vậy nữa mỗi 6 giờ. Nếu mà cái cuộc hành trình của chúng ta còn kéo dài thì chúng ta có thể lặp lại một lần, tức là chúng ta uống 1 viên nữa, cứ mỗi 6 giờ chúng ta uống 1 viên. Đó là cái liều dùng của Cinnarizine. Loại thuốc thứ ba tôi muốn giới thiệu với quý vị đó là scopolamine. Thì hiện nay ở trên thị trường á, nó có nhiều các cái dạng bào chế khác nhau, dạng viên, dạng ở những cái miếng dán phóng thích chậm. Thì đối với lại cái miếng dán phóng thích chậm dùng cho dán dưới da đó thì cái hàm lượng của nó là 1,5 mg. Thì chúng ta dùng mỗi một miếng như vậy đã dán đằng sau tai để nó phòng ngừa những cái triệu chứng chóng mặt, hoa mắt, ù tai, buồn nôn, nôn ói do rối loạn tiền đình hoặc là do say tàu xe. Thì đối với lại say tàu xe thì chúng ta phải dán trước khi khởi hành 4 giờ đồng hồ và 3 ngày chúng ta mới phải thay một cái miếng đó một lần. Khi mà cần thiết thì chúng ta mỗi 3 ngày chúng ta có thể thay một miếng. Thì đối với lại cái miếng dán phóng thích chậm này rất là thuận tiện cho chúng ta khi mà mình để phòng ngừa các cái triệu chứng khó chịu khi mà chúng ta bị say tàu xe. Cái nhóm thuốc thứ hai tôi muốn giới thiệu với quý vị đó là cái nhóm thuốc hướng tâm thần. Thì đối với lại cái nhóm thuốc hướng tâm thần này nó có một cái biệt dược rất là nổi tiếng mà chắc là quý vị đã biết, đó là Tanganin. Cái tên gốc của nó là acetyleucin. Thì nó có cái dạng viên nén 500 mg. Thì đối với lại cái Tanganin này đó thì chúng ta có thể sử dụng từ 1,5 g đến 2 g trên một ngày. Thì đối với người lớn chúng ta, tức là chúng ta có thể uống 3 viên đến 4 viên trong một ngày.
Để điều trị cái hội chứng rối loạn tiền đình này thì chúng ta sử dụng cái Tanganin từ 10 từ 10 ngày cho đến 5 hoặc là 6 tuần lễ khi bắt đầu điều trị. Hoặc là khi mà điều trị mà không có hiệu quả đó, thì chúng ta có thể tăng cái liều lên gấp đôi, tức là từ 3 cho đến 4 gram mỗi ngày mà chúng ta an tâm không có gặp những cái tác dụng phụ nguy hiểm gì hết. Thì đối với lại cái Tanganin này là một cái sản phẩm rất là ưa dùng trong những cái trường hợp chúng ta bị rối loạn tiền đình. Cái nhóm thuốc thứ ba tôi giới thiệu với quý vị đó là cái nhóm ức chế canxi. Thì tiêu biểu cho cái nhóm ức chế canxi này là Flunarizine. Thì cái Flunarizine này nó có thể phòng ngừa rất là hiệu quả những cái triệu chứng do rối loạn tiền đình như là chóng mặt, hoa mắt, ù tai, kể cả cái đau nửa đầu và thiểu năng tuần hoàn não. Thì chúng ta cũng có thể sử dụng cái Flunarizine này rất là hiệu quả, kể cả những cái trường hợp mà quý vị thiếu tập trung, rối loạn trí nhớ, những cái trường hợp kích động và rối loạn giấc ngủ thì chúng ta cũng có thể sử dụng cái Flunarizine này. Một số những cái trường hợp mà co cứng cơ khi đi bộ hoặc là khi nằm, những cái trường hợp dị cảm, lạnh các cái đầu chi thì chúng ta cũng có thể sử dụng cái Flunarizine. Cái liều khởi đầu của Flunarizine thì 10 mg một lần vào buổi tối, chúng ta sử dụng một lần trong một ngày thôi. Còn đối với người trên 65 tuổi thì cái liều nó là 5 mg một ngày một lần, cũng uống vào buổi tối. Và nếu mà chúng ta duy trì thì cái liều nó 5 mg chúng ta uống hàng ngày vào buổi tối. Đó là cái liều của Flunarizine. Cái nhóm thuốc thứ ba là nhóm thuốc điều trị hỗ trợ và tăng tuần hoàn não. Thì nó gồm có các cái chế phẩm từ ginkgo biloba. Ngoài cái ginkgo biloba thì chúng ta cũng có thể bổ sung những cái loại khác như là piracetam chẳng hạn. Thứ tư là cái nhóm thuốc an thần. Thì đối với những bệnh nhân người ta mất ngủ thì bác sĩ sẽ cho một số các cái loại thuốc an thần gây ngủ như là diazepam để cho bệnh nhân bớt lo lắng. Quý vị cũng có thể sử dụng cái sản phẩm Rotunda là một cái sản phẩm điều chế từ thảo dược. Nó cũng làm cho quý vị có một cái giấc ngủ rất là sinh lý bình thường và không có gây khó chịu. Thì chúng ta có thể tham khảo sử dụng những cái sản phẩm như thế này. Như vậy là tôi vừa giới thiệu với quý vị một số các cái loại thuốc thông thường để quý vị điều trị cái bệnh rối loạn tiền đình. Tất nhiên là trước khi sử dụng bất kỳ một loại thuốc nào thì tôi khuyên quý vị nên hỏi ý kiến tham khảo bác sĩ trước khi quý vị sử dụng bất kỳ một loại thuốc nào. Chúng tôi cũng xin lưu ý với quý vị là mặc dù cái bệnh rối loạn tiền đình nó không phải là một cái bệnh nguy hiểm đến tính mạng, nhưng khi mà quý vị thấy xuất hiện một số các cái triệu chứng sau đây thì quý vị nên gặp bác sĩ ngay để được thăm khám và điều trị đúng cái nguyên nhân của nó. Như là những cái trường hợp sau đây, quý vị thấy chóng mặt mà đột ngột kèm theo thấy mờ mắt, nhìn không rõ, nhìn đôi, mất thị lực, giảm thính giác, rồi chúng ta mất định hướng, chao đảo, khó nói, khó nuốt, miệng méo hoặc là đau tức ngực, có những cái nhịp tim hồi hộp bất thường thì những cái trường hợp như vậy chúng ta phải vào bệnh viện ngay, bởi vì biết đâu đó là những cái triệu chứng dấu hiệu báo trước của những cái trường hợp như là đột quỵ, rồi u não, những cái bệnh về tim mạch thì đó là những cái bệnh lý rất là nguy hiểm. Nếu mà chúng ta thấy có những cái triệu chứng bất thường như vậy thì quý vị phải vào bệnh viện để các bác sĩ thăm khám và xử trí kịp thời nếu có những cái trường hợp nặng nề có thể gây ra đối với sức khỏe của quý vị. Chúng tôi cũng xin lưu ý với quý vị một lần nữa là những cái thông tin về các cái loại thuốc mà chúng tôi vừa giới thiệu trong video này, mục đích là chúng tôi muốn giới thiệu với quý vị để quý vị có những cái kiến thức nhất định về các cái loại thuốc mà quý vị sử dụng hàng ngày. Chứ quý vị không có thể tự ý mua những cái loại thuốc mà chúng tôi vừa nêu trên để về sử dụng cho mọi trường hợp. Bởi vì quý vị biết rằng mỗi một người nó có một cái nguyên nhân gây ra rối loạn tiền đình khác nhau. Do đó mà trước khi sử dụng bất kỳ một loại thuốc nào thì tôi khuyên quý vị là nên tham khảo ý kiến bác sĩ trước khi chúng ta sử dụng thuốc. Do đó mà chúng tôi sẽ không chịu bất kỳ một cái trách nhiệm nào khi mà quý vị tự ý mua thuốc về quý vị sử dụng. Nếu mà cần thiết quý vị cần chúng tôi tư vấn về các loại bệnh lý nào, về các loại thuốc nào thì quý vị gọi vào số điện thoại mà chúng tôi để ở phần mô tả dưới đây. Chúng tôi sẽ tư vấn cho quý vị về
bất kỳ những cái thắc mắc nào của quý vị về các cái loại thuốc, về các cái loại bệnh tật mà quý vị thường gặp. Cuối cùng thì chúng tôi xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chúc quý vị một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Xin chân thành cảm ơn quý vị. Quý vị vừa nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải giới thiệu một số loại thuốc thông dụng điều trị bệnh rối loạn tiền đình. Xin quý vị vui lòng like, chia sẻ, đăng ký kênh và ấn vào nút chuông thông báo bên dưới màn hình để đón xem những chương trình mới nhất của chúng tôi về các loại bệnh lý thường gặp và các giải pháp bảo vệ sức khỏe của con người. Cảm ơn quý vị đã luôn đồng hành cùng chúng tôi. Xin kính chúc quý vị một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Xin kính chào tạm biệt.